Okay, xin chào Aidafa. Welcome everyone. I'm so happy we continue today our course. We meditate together and we continue our teaching. I'm so happy. Welcome everyone. Yeah. Thầy kính chào mọi người ạ. Tiếp tục khóa học, thầy rất là hạnh phúc khi được gặp lại nhà mình cùng nhau học tập hành trì online như thế này. Sound is okay? Dạ. Dạ. Trong khi về nhà mình nghe có cái âm thanh nào hoặc là gì không nghe được thì xin cứ cho con biết, hoặc có thể nói đây để mà thầy điều chỉnh hoặc như thế nào á để không bị lo lắng. Dạ okay? Yeah. Okay. Okay, so we do first as usual. So we do a Tibetan language or you Vietnamese? English. English? Nó lắp dắp quá Thư ơi. Dạ. Okay, we do English. Nghe lắp dắp quá. Dạ. Nghe nó không được rõ hả? Để con ngồi xích vô xíu. Đúng rồi, nghe lắp bắp á. Oh, the sound is difficult, right? He said that there is like something they interrupt. Interrupt. Okay, I will take the. I will check. Yeah, I will bring it. Thầy đi lấy cái micro bỏ vô ạ. Nhà mình nghe rõ mà, nãy con nói á là có nghe rõ mà. Thầy đi lấy cái đứng hình rồi Thư ơi. Em nghe rõ lắm. Dạ. Bây giờ cô chú bác nào khi mà tham gia lớp Zoom á nhớ ngồi gần cái chỗ wifi ạ. Tại con không biết được bên đây thì ngay chỗ wifi luôn á. Mà có lúc thấy đứng hình luôn. Wifi nó không ngồi chỗ wifi luôn á. Yeah, I'll check here. Yeah, is it good like that? Yeah. Okay, you should put in everything okay. Okay, okay. This is better? It's good? Nghe tốt không chứ ạ? Nghe tốt nghe rõ đấy chị. Dạ. Nghe con rõ không ạ? Yeah. Okay, so today we do English, right? Yeah. Ở đây mình đọc kinh bằng tiếng Anh được không ạ? Dạ. Làm sao mình còn ai muốn đọc tiếng Việt cũng được, đọc ở dưới. Rồi cái phần đầu tiên là bày tỏ lòng tôn kính đến Đức Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Okay. Yeah. Homage to the teacher, transcendent conqueror, the one thus gone, destroyer of the enemy, Buddha perfectly enlightened, all-knowing and good. To the one gone to bliss, knower of the world, supreme guide of ordinary beings to be tamed, unsurpassed teacher of gods and humans, Buddha, transcendent conqueror, glorious and victorious Shakyamuni, I pay homage to you, make offerings and take refuge in you. When you were born, O Supreme among humans, you took 7 steps on this great earth and said, I am supreme in this world. To you who were wise then, I pay homage. Body perfectly pure, sublime and magnificent form, ocean of wisdom like a mountain of gold. Your fame blazes in the 3 worlds, perfectly enlightened protector, I pay homage to you. Endowed with the supreme signs, a face like an immaculate moon, similar to the color of gold, I pay homage to you. Nothing in the 3 worlds is as pure as you, O incomparable great sage. I pay homage to you. Protector of great compassion, omniscient teacher, field of merit and virtue as vast as the ocean, to the one thus gone I pay homage. Pure because free of all attachment, liberating from the lower realms because virtuous, to the supreme and ultimate Dharma that alone leads to peace, I pay homage. Teaching the path to freedom after freeing themselves, remaining purely and firmly in the trainings, field of sublime qualities, to the Sangha also I pay homage. Do not commit any negative act, accumulate abundant virtue, master your own mind, this is the teaching of the Buddha. A star, a mirage, a flame, illusions, dewdrops, bubbles, dreams, lightning, and clouds. Consider all compounded phenomena as such. Because of this merit, may I attain the state of all-seeing and conquer the enemy of faults
and may I be able to liberate migrant beings from the ocean of conditioned existence, where they are tossed about by the waves of old age, sickness, and death. I offer this ground scented with incense, resplendent with flowers, adorned with Momeru, the four continents, the sun, and the moon, all visualized as a Buddha field. May all beings delight in this pure land. O precious Master, I offer this mandala of jewels to you. Sashim Bungin Chushim Meto Tram Riram Linshin Yinde Gemba Di Sangye Shingdu Mikte Boai Rogun Namda Shing Lai Chumbai Shor Idam Guru Rena Mendela Kam Niyatayami. In the sublime Buddha, Dharma, and assembly, I take refuge until enlightenment. Through the merit gained by giving the teaching, may I attain Buddhahood for the benefit of all sentient beings. In the sublime Buddha, Dharma, and assembly, I take refuge until enlightenment. Through the merit gained by giving the teaching, may I attain Buddhahood for the benefit of all sentient beings. Sangye chudan sogi chonam la janchu bardu dani kyamzu chi dangi chushe gi pe sonam gi rolam benchi sangye dromba shu. Good. So we just start with short meditation. So you can use what we learned last week, like preparation with the breathing technique. You can use by counting the breath and also by exhaling, you know, like smoke and also inhalation of white light. Bây giờ thầy và nhà mình cùng một cái thời thiền ngắn. Vì rồi mình có học về phương pháp về quán chiếu hơi thở hoặc là những cái gì mình đã học rồi, hôm nay mình chỉ làm cái phần đó trước. Mình sẽ làm một thời thiền ngắn thôi ạ. Mình quan sát tâm coi nó có tập trung, có định chưa. You can hear? Dạ. Nhà mình nghe rõ không ạ? Dạ. Hồi nãy chị nói nhỏ quá không nghe. Bây giờ mình sẽ có một thời thiền ngắn ha. Kỳ rồi mình học về cái tập trung về hơi thở, quán chiếu về hơi thở, giờ mình thực hành hoặc là những cái gì mình đã được học hôm nay mình thực hành trước, rồi sau này mình sẽ được học sâu hơn, mình thực hành hơn. Yeah, it's okay. Okay. Long be yu la ye wa shi che yanda don la zu ji chun ba yi shi ne lang don zun du je we lam yu du yu la ge wa jin gi lo.
Janjo zemjo rembo je mage banam ge gyo je ge ba nyamba me ba kone kondu bewa sho. Okay. Okay. Can you stop this one? Okay. So today we continue our teaching about meditation. Last week we almost finished with the preparation. So today we will explain more, just some detail about the preparation, how to prepare for meditation. Dạ, tuần vừa rồi thì mình học về phần chuẩn bị cho phần thiền, thì tiếp đây mình tiếp tục cho hoàn tất phần chuẩn bị đó ạ. So last week you remember, first we said we need to prepare by having good place, like clean place. Cleaning the place means to remove in the mind all the kind of negative thoughts and emotions, to clean the mind. Tuần vừa rồi mình học là thầy nói về phần mà khi mình dọn dẹp cái nơi mình hành thiền, thì cũng như là mình đang dọn dẹp cái tâm, cái trí của mình, tất cả những gì ở trong tâm trí mình cũng dọn dẹp luôn. Và khi mình dọn dẹp bên ngoài, mình cũng tưởng tượng mình đang dọn dẹp bên trong như vậy. So secondly, we need also good positive support when we meditate. It's very good if we have, like, example, Buddha image in front of you, Buddha statue or image. So we need to achieve the same like Buddha. So we example Buddha in front of us is very good. Yeah, tốt nhất là mình nên có hình Đức Phật ở trước, tượng Phật hay là một hình ảnh Phật ở phía trước mặt mình, để mình mục tiêu của mình là việc thiền định là để đạt được sự giác ngộ như Đức Phật đã đi con đường đó, và tốt nhất là để tượng Phật phía bên trước mặt, hoặc là một hình ảnh cũng được ạ. So also thirdly, we can put some small offering. This offering not for Buddha, he will not eat the offering. If you put some cake or something to Buddha, he will not eat, but for us to prepare the mind by removing our ego and too much attachment and grasping. Và mình cũng dâng lên Đức Phật một ít cái lòng thành của mình để dâng Đức Phật, không phải là để cho Đức Phật ăn hay uống gì, nhưng mà cái việc dâng cúng như vậy là để cho mình bỏ đi cái bản ngã của mình. Cái thứ hai là bỏ đi cái sự tham luyến, tham ái ở đây nữa. After number 4, we sit comfortably. You remember last time we spoke, we sit in a comfortable seat posture with 7 points of Buddha Vairocana. Và cái thứ tư đó là mình ngồi ở 7 tư thế mà Đức Phật Vairocana đã chỉ. Yeah. And also we take good preparation of the mind. If the mind is distracted, we can use breathing technique as counting the breath, or to exhale like smoke and inhale white light. Và mình cũng dùng cái việc như là để cho cái tâm mình được định, mình có thể dùng phương pháp là quán chiếu hơi thở, thở ra và hít vào mỗi lần mình thở ra, giống như là mình đẩy cái luồng khói ở trong người mình nó ra, mình hít vào để làm cho phía bên trong mình nó được trong lành. Do you remember all that? Dạ, mình nhớ hết rồi ạ. Có nhớ hết được 7 bước đó không ạ? 4 à, mới 4 à, chưa 7 ạ, mới 4 à. Dạ rồi. My job is just showing you teaching, but your job is practice. We have 50% job each. Thầy bảo là có hai việc tương đồng, mà công việc của thầy là đưa ra phương pháp, còn công việc của nhà mình là phải thực hành nó 50-50, không ai hơn ai hết ạ. If we go together, we go to enlightenment, we go to calm abiding, but only one side, your side, my side doesn't work together. Dạ, nếu mình làm việc phối hợp với nhau thì mình mới đạt được định cả hai, còn nếu như là một hướng không thì không thể nào đạt được. Also, last week we spoke about this preparation of the mind with breathing technique. Also, there's one more technique I want to share with you. This very special technique also for calming the mind and purifying the mind. Và cái tuần vừa rồi thầy có dạy phương pháp về cách quán chiếu hơi thở, tập trung vào hơi thở, thì có một cái điểm quan trọng hôm nay thầy muốn tiếp tục chia sẻ về chuyện đó. This technique of breathing is different from others because in Buddha teaching there are 2 levels, sutra and mantra. So now what I share with you is mostly about the sutra,
But this technique is about the mantra. It's more deeper technique. Phần lớn mình học là có hai phần, phần kinh điển và phần mật chú. Thì thông thường cái phương pháp mình học nó nghiêng về phần kinh điển, phần sutra. Hôm nay thầy chia sẻ về phần mật chú, phần đó đặc biệt thì nó có phần là nó cao hơn và nó sâu hơn về cái phương pháp này. Because in the mantra teachings, they explain many things. Buddha explained many things about the subtle body. In our body, in our coarse body, there is subtle body with lots of energy channels. We say there are, in our subtle body, 72,000 subtle energy channels. Trong cái cơ thể mình có một cái cơ thể con tạm gọi là cái cơ thể tinh tế đi. Ở trong đó nó gồm các luồng khí và làm những cái kênh luân xa, những cái phía trong cơ thể mình, con nghĩ chắc nhà mình được biết. Nó gồm 72 luân xa bao gồm như vậy. So all the mind and energy in our body circulate through these different channels. So this channel looks like a tree. There is like main part like the trunk, and there is many branches and small branches all over the body everywhere. There's 72,000 channels. Người mình cũng giống như cái cây vậy, nó có những cái luồng khí nằm chính giữa và nó có những cái nhánh chỗ ra hai bên gồm 72.000. 72,000, gồm 72.000 những cái luân xa nhỏ như vậy. So all the most important into this 72,000 is three. We have three, like starting from the top of the body through the lower part of the body. There is three channels, one central, one to the right, one to the left. Nhưng mà trong cái 72.000 đó thì cái điều có ba cái đường khí quan trọng nhất, nó bắt đầu từ trên đỉnh đầu và nó kéo xuống như tới phần cuối cùng luôn. Thì nó gồm có một cái luân xa quan trọng nằm chính giữa và hai cái luồng khí nằm hai bên ạ. So this technique, we want to purify the bad energy that flow through the channels. So this way we have to make 9 breathing to purify these three channels. Phương pháp này dùng để thanh tẩy tất cả những cái luồng khí tiêu cực mà mình đã bị tồn động ở trong các luân xa đó, bằng cái phương pháp là mình thở và để làm cho những cái luồng khí mà nó không có được trong lành, nó không có được tinh tấn, không có được con tạm gọi là nó không có được thanh sạch thì nó được đẩy ra bên ngoài. So what we do first, we do 3 breathings, 2 breathing right side out. Example, when we breathe in thinking the air going to the left channel, and when go out to the right channel. So this way we think I'm purifying my right channel energy. All the bad energy go out when I exhale from right side. But you don't need to only breathe from one nostril. You just imagine the wind coming from your left nostril to go out from the central channel, go out through your right nostril. Vì này rất đơn giản, là khi mình hít thở vào, mình nghĩ là mình đang hít vào cái lỗ mũi bên trái ha, mình hít vào xong cái luồng khí nó để đi vòng theo cái kênh luồng, cái luồng khí đi vào trong với bên trong mình, và tới hồi nó đi ra theo cái mũi bên phải ạ. Như thế là mình sẽ đang thanh tẩy những cái luồng khí tồn ứ ở trong cơ thể mình. Do you understand? This you breathing in through the left channel, through the left nostril, and breathing out from the right nostril. This you do 3 times to purify right channel. Để mà thanh tẩy cái phần bên mũi bên phải thì mình sẽ hít vào bên trái ha, rồi xong sau đó mình hít vào, mình tưởng tượng luồng khí mình nó đi vòng và nó đi ra khỏi cái mũi bên phải. And secondly, when you finish 3 breathings, after you want to purify left channel, so you have to breathe in through the right nostril, and after we'll go out from the left nostril. You do this also 3 times. Việc làm mỗi lần mình làm như vậy với cái mũi như vậy thì mình làm khoảng 3 lần. Nếu mình muốn thanh tẩy cái luồng khí mũi bên phải thì mình hít vào ở bên trái và mình thở ra bên phải, và mình làm như vậy 3 lần. Và mình muốn thanh tẩy bên phải thì mình hít vào bên trái và mình thải ra bên phải. Dạ. Có khó hiểu không ạ? So when you finish this 3 plus 3 makes 6.
So want to purify the central channel. You breathe in from the two nostrils and you breathe out from the two nostrils. You do that also 3 times to purify the central channel. Để mà thanh tẩy cái luồng khí chính nằm chính giữa thì mình thở bằng cả hai mũi luôn. Hít vào 2 mũi và mình nghĩ là luồng khí nó đi vào trong cái phần luân xa trung tâm, cái luồng khí trung tâm ở chính giữa. Sau đó mình thở ra cả bằng hai mũi luôn, mũi trái và mũi phải. So like this we call 9 breath technique to purify all the negative energy and thinking in the subtle body. So we can try just one time together. Làm như vậy là mình đang thực hành phương pháp là thở bằng 9 lần, bằng mũi trái, mũi phải và cả hai mũi. Mình làm như vậy, mỗi bên là mũi trái 3 lần, mũi phải 3 lần và cái trung tâm là 3 lần thì nó làm là 9 lần. Yeah. Mình có thể thầy có thể làm ví dụ, mình có thể làm liền ngay bây giờ. Yeah, so we just do like this, okay? You breathe in left and you breathe out right. After for this 3 times. 3 times you breathe in left and you breathe out right. After 3 times is opposite. You breathe in right and you breathe out left. And after 3 times, 2 nostril, like that. So purify 3 channels. Yeah, để mà thanh tẩy cho 3 cái kênh luân xa này thì mình cứ nghĩ mình thở bên phải và mình để cho hơi thở ra bên trái, làm như vậy 3 lần ha. Rồi xong mình thở bên trái và mình hít vào bên trái, mình thở ra bên phải, làm vậy 3 lần. Và để cho cái chính giữa thì mình sẽ hít vào thở ra ở cái 2 mũi luôn, như vậy 3 lần để cho thanh tẩy những cái luồng khí nó không được thanh tịnh. Okay, we try. Làm thử nha. Yeah. Có gì không hiểu ạ? Làm thử. Yeah. Okay. Yeah. Okay, good. Yeah. Mình get imagine you inhale and exhale. Yeah. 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 Khi mình thở như vậy, mặc dù nó work, nó làm cả hai mũi, nhưng mà khi mình tưởng tượng mình hít vào bằng mũi phải và mình thở ra bằng mũi trái, cái đó là mình liên tưởng để mà đẩy cái luồng khí nó ra ngoài. Nhà mình làm thấy sao ạ? Some people also they do. You can do also with the fingers. I see one video. You can see also on YouTube one video. His Holiness Dalai Lama, he do explain with the finger. Also, you can take example when you breathe in this left nostril, you block this nostril. When you exhale, you like that. There's technique also you can use your finger, also possible, or just imagine. It's also okay. Yeah, thầy nói là ngay cả Đức Đạt Lai Lạt Ma, ngài có một cái video ở trên YouTube á, mình có thể coi là ngài bỏ ngón tay này, thí dụ mình hít vào bên trái thì lấy cái tay che lại bên mũi phải, thì thở ra thì che lại bên phải và thở ra bên trái. Mình làm như vậy. Nếu mà mình có thể tưởng tượng cũng được, nhưng mà nếu mình tưởng tượng nó mình cảm thấy nó không rõ ràng cụ thể thì mình lấy tay mình đẩy nó lại luôn. Dạ. Đấy là Đức Đạt Lai Lạt Ma cũng có làm. Ví dụ con nói lại, mình hít vào bên phải, thí dụ mình muốn thanh tẩy cái mũi bên trái thì mình hít vào bên phải thì mình che lại bên trái. Tới hồi mình thở ra, mình lại bỏ nó ra. Như vậy ạ. Mình có thể sử dụng tay. But you don't mistake, you don't block 2 nostrils together. Thầy nói nhưng mà đừng có bóp 2 cái lại lần nha. 1 mà 2 đấy, rồi xong rồi dùng 2 cái thở, đừng bóp lại vậy. But you mistake, you put your finger inside. Cũng không bỏ ngón tay vô trong đây luôn. Okay, so
Like this, we now for the preparation of the mind, usually also the best preparation for the mind is developing good motivation. So this, we say like in Buddhist philosophy, there's many explanations about how to develop the best motivation. Today, I will not explain in detail. Maybe we can explain later. If you are interested later, we can explain more about these teachings. But now we're just teaching about simply how to practice meditation on calm abiding. We will not go into details into these different motivations, but later we can explain. Thông thường là cái phần mà giảng giải về kinh điển sâu á, thì thầy sẽ giải thích về phương pháp làm sao để mà làm cái quan trọng nhất là chuẩn bị cái tâm của mình, cái động cơ của mình để mà hành thiền. Nhưng mà trong cái học về cái phần mà định từ thiền calm abiding này, thầy chỉ giải thích một cách đơn giản thôi. Nếu mà sau này mình vẫn còn hứng thú, mình vẫn còn đam mê với việc học hành Phật pháp, thầy sẽ giảng giải sâu hơn. Nhưng mà phần này mình học về thiền nên thầy sẽ chỉ giải một cách rất là đơn giản. Mình có thể học sâu hơn sau này. So what kind of good motivation? There are three very important things. Cái động cơ lực quan trọng mình để mình hành thiền nó là gì? Nó có 3 cái quan trọng. So when we practice meditation, if we want our meditation to be the best quality, first thing we need to take refuge. Okay? So now you are all Buddhists. This is easy to speak with you because sometimes I give teaching, most of the time I give teaching to new people interested in Buddhist philosophy. So I cannot talk these things very comfortably, very easily. You are all Buddhists. So we say like to be our meditation, to become to the Buddhist path, we need first to take refuge. Refuge in the three jewels, Buddha, Dharma, Sangha. Thầy nói là bởi vì nhà mình phần lớn đều là Phật tử hết và là Phật tử thuần thành, nên là cái việc quan trọng để mà làm cho cái động cơ mình hành thiền trở nên đạt được hiệu quả tối ưu nhất và đạt được quả vị Phật sau này, thì điều quan trọng trước là mình phải quy y Tam Bảo. Quy y Tam Bảo là quy y Phật, quy y Pháp và quy y Tăng. Đối với thầy thì rất là dễ chia sẻ phần này đối với những Phật tử Việt Nam, bởi vì phần lớn thầy dạy những người mới và họ đến với thiền, họ đến với Phật Pháp họ chưa biết, nên là thầy cảm thấy không có được hoàn toàn thoải mái khi mà giải thích về vấn đề này. So if we take refuge in Buddha, Dharma, Sangha, so our meditation become Buddhist path. But only taking refuge is the first thing is not enough, because only with taking refuge without other kind of mind, so we can only achieve more happiness in samsara. Example, we have a good rebirth, next good rebirth, but same like now. Now we are in samsara, we have many problems, we have problems, sickness, COVID, we have to aging, we have to die. So if we only take refuge, we cannot go out of samsara. So we need something more. But first, we need taking refuge. Việc mà quy y Tam Bảo rất là quan trọng khi mình hành thiền để mình đạt được quả vị Phật. Nếu như mình hành thiền mà mình không quy y Tam Bảo, mình không có nương tựa vào Phật Pháp Tăng thì mình cũng có thể thiền được, mình cũng đạt được những niềm hạnh phúc, nhưng mà hạnh phúc đó nằm ở cái cõi luân hồi này thôi. Như là và cõi luân hồi này thì nó cũng đầy có những cái khổ đau như bệnh tật nè, như Covid nè, rồi sự giàu nghèo, đau khổ, rất là nhiều thứ. Mặc dù mình hành thiền mình sẽ có được cái hạnh phúc, nhưng mà mình vẫn ở trong cái cõi này không đạt được cái sự hạnh phúc viên mãn và cái sự giải thoát viên mãn. So if we want to go out of suffering, out of samsara, to achieve what we call nirvana, we need to develop also second motivation is mind of renunciation. We renounce from thinking, I have enough of suffering of samsara. I want to go to real peace of nirvana. So the second mind we need is mind of renunciation. Việc thứ hai là mình phải phát triển cái tâm gọi là thoát ly, gọi là tâm buông xả ly như vậy. Con không biết dùng từ nào, nó nói chung là xả ly có nghĩa là mình không dính bén, mình không tham cầu, mình không mong đợi gì hết, bởi vì mình đã nhìn ra cái sự đau khổ ở trong cái cõi luân hồi này, rất là nhiều đau khổ của bệnh tật, đau khổ của sự chết, tất cả những cái thứ khác ở trên cái cõi này nó là cái cõi khổ. Mình phải nhìn ra điều đó để mình phát triển cái tâm xả ly, buông xả, mình không dính bén, không phải thiền để tôi đạt hạnh phúc này hoặc là tôi sẽ làm điều này điều kia, nhưng mà mình phát triển cái tâm đó, và cái tâm này rất là quan trọng.
But also this mind of renunciation, not enough. Because when we have mind of renunciation, we mostly thinking about myself. But we are not alone. All sentient beings, they are like us. They are like our brothers, sisters, our parents, our children, all sentient beings. So we develop also third quality is mind of enlightenment. I want to achieve enlightenment to be able to help all sentient beings. So we have mind of love and compassion this way. Cái tâm mà mình phát triển cái tâm xả ly, mình thoát khỏi những đau khổ ở trong cái cõi luân hồi này thì nó rất là quan trọng, nhưng mà nó vẫn là lợi ích cho chính mình không nghĩ đến về tha nhân. Và cái điều thứ ba quan trọng nữa khi mà đạt được cái định trong thiền đó là mình phát triển về cái tâm bồ đề, gọi là tâm giác ngộ, mind of enlightenment, tâm giác ngộ. Khi mình nghĩ là mình thiền, mình đạt được hạnh phúc này vì mình muốn lợi ích cho tất cả chúng sinh ở đây trên cái cõi thế gian này, tất cả con vật nè, tất cả những người bạn nè, tất cả mọi người xung quanh, mình muốn cho họ được hạnh phúc. Và cái điều này cực kỳ quan trọng, bởi vì khi mình phát triển cái tâm bồ đề này thì đó mới là chính thức đi vào cái con đường tu của Đức Phật. Because depending which kind of motivation we have, this meditation will be of the depending on this motivation quality. Example, there's different levels of motivation. More my motivation is pure, good, positive, more also the result will be positive. Cũng là tùy thuộc vào cái động cơ của mình. Nếu như cái tâm của mình á, mà mình phát triển là do mình hay là cho tha nhân thì cái kết quả mà mình hành thiền là nó cũng khác nhau nữa. So our motivation depends on motivation. So example, there is great master, Indian master Atisha. He went to visit Tibet to teach the Tibetans about Dharma. He says, if the root is poisonous, the branches and the leaves will be as well. If the root is medicinal, so will be the branches and leaves. So we can compare the tree with the motivation. If tree roots are poisonous or medicinal, the branches, the leaves, the fruit will be the same. So same thing with the mind. More motivation is pure and positive, more result will be positive also. Thầy cũng có nói về đoạn là ngài Atisam, gọi là ngài Tổ Nhiên Đăng, đã đi qua Tây Tạng và giảng giải về giáo pháp Phật pháp. Thì ngài có nói là nếu như là cái rễ của cái cây mà nó nhiễm độc thì những cái cành, cái lá, cái quả nó cũng sẽ bị nhiễm độc. Còn nếu như cái rễ nó là thuốc thì cái cành, cái lá, cái quả nó là thuốc. Điều đó cũng giống như mình, cái rễ hay gì như cái cây đó là cái động cơ của mình. Nếu động cơ mình là càng tinh tuyền, càng kiểu như càng tốt bao nhiêu thì cái sinh ra cái nhánh, cái quả nó sẽ càng thánh thiên bấy nhiêu. Cái đó tùy thuộc vào cái động cơ của mình khi mình hành thiện. So this information all we have, in the Buddhist text, in this book, we say Lama Samten, he wrote this book. So now Yeshema translating in Vietnamese. She's so busy, almost sometimes not sleeping. It's very busy. So now later we will have this book also Vietnamese language. Quyển sách này là con xin giới thiệu, đây là quyển sách của Lama Samten, là cũng là cùng chung với tu viện của Đức Đạt Lai Lạt Ma. Ngài viết lại cái quyển sách này đặc biệt thì đã dịch ra nhiều thứ tiếng. Con đang cộng với thầy dịch ra tiếng Việt. Con sẽ cố gắng tham cứu vào cái quyển Những gia trình của đạo giác ngộ của nhóm Lam Rin Channel để hoàn thành cái quyển ngắn này và sẽ gửi đến các cô chú bác anh chị phần tiếng Việt. Dạ, con sẽ sớm hoàn tất cho con. Yeah, she's so busy. Dạ, tại vì bây giờ chúng con đang làm những quyển sách kinh về tiếng Tây Tạng và tiếng Pháp, phần lớn thầy theo như tiếng Pháp thì con cũng đang phụ thầy làm sách kinh về tiếng Pháp, và tiếng Tây Tạng, và tiếng Anh. Sau này con mới vô nên giờ chuyển sang tiếng Việt nên nó hơi chậm ạ. Yeah, we are lucky. We have many I translated Lama Samten book from Tibetan to French. Now we have somebody translating French to English. So now Yeshema is translating English to Vietnamese. Từ tiếng Tây Tạng sang tiếng Pháp, rồi xong rồi từ tiếng Pháp sang tiếng Tây Ban Nha, sang tiếng này kia, rồi sang tiếng Anh, rồi con từ tiếng Anh sang tiếng Việt. Một số người là từ tiếng Anh sang tiếng Hoa, rồi
có nhiều thứ tiếng như là tiếng Việt. Có ai mà có tâm thì con gửi dịch vụ ạ. Okay. So now for the preparation, we almost finished. So one last thing is when we want to meditate to achieve calm abiding, we need to develop mind very peaceful and concentrated. We need to develop peaceful mind and concentrated mind. Yeah. Khi mình hành thiền thì mình cố gắng phát triển cái tâm mình càng thanh tịnh, càng bình an bấy nhiêu càng tốt, và phải phát triển cái sự tập trung nữa. Có hai cái là mình phát triển cái tâm mình nó thanh tịnh, tâm mình nó bình an, mình phải phát triển cái điều đó, và thứ hai phát triển sự tập trung. Cái điều này nó khác với những cái thiền khác. Con xin just a little bit explain with because people confused. Okay? Sure. Dạ, con xin một phần là giải thích, bởi vì bên mình là có nhiều cái nguồn thiền, nhưng mà nguồn thiền này chính từ Đức Đạt Lai Lạt Ma và được du nhập từ bên Tây Tạng, được truyền thừa từ thời Đức Phật Thích Ca Mâu Ni và xuống là Đức Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát và ngài Di Lặc Bồ Tát, nên cái phần thiền này nó hoàn toàn nó khác, và nó phương pháp xuất phát từ Đức Phật Chính Tông. Nên khi mình học, có nhiều người học những cái luồng thiền khác thì do cái kinh nghiệm của người thiền đó họ để lại, nhưng còn mình học cái phương pháp này là kinh nghiệm từ thời Đức Phật và qua các vị tổ ở bên Tây Tạng, ngài Liên Hoa Sanh nè, rồi ngài Long Thọ, Bồ Tát Long Thọ. Những ai mà đã từng nghe Đức Đạt Lai Lạt Ma giảng thì sẽ cảm thấy dễ dàng hơn. Và mình yên tâm là tại sao tôi học thiền bên kia nó cảm thấy thoải mái này kia. Sau này mình sẽ học, mình sẽ hiểu hơn là tại mình thoải mái như vậy có phải là thiền hay không, hay là mình chỉ đang thư giãn thôi. Thì con sẽ giải thích sau ạ. So there's one special technique we can use to help to concentrate and to pacify the mind. Có một phương pháp quan trọng mình dùng để giúp cho cái tâm mình nó được mình thanh tẩy cái tâm và làm cho cái tâm mình nó trở nên tập trung hơn. So first, it's very important to understand how work the mind. Our mind, we have 6 different minds or 6 different consciousnesses. So there are 5 external and 1 internal. 5 external means my eye consciousness to see the form and color, my ear consciousness to hear the sound, my nose consciousness, my taste consciousness, and my body consciousness. These 5 are external consciousness, and we have the 6th consciousness is inside, one who is able to think, imagine, to dream. All this is 6th consciousness. Yeah, thầy đang giải thích về cái phần là tâm của mình thì nó gồm có 6 cái loại tâm. Mình đang học về đơn thuần vậy thôi. Thì phần bên ngoài thì gồm có là mắt nè, tai nè, mũi nè, lưỡi và phần thân. Thì cái phần đó tiếp xúc với bên ngoài mình gọi là cái tâm bên ngoài. Còn một cái tâm nữa đó là cái tâm bên trong. Cái phần đó mình dùng để liên tưởng, mình dùng để suy nghĩ, mình dùng để phân tích. Thì mình có thể tạm gọi, ai biết là mình gọi có ngũ uẩn. Thì mình dùng những cái ngũ uẩn đó để mình quan sát cái bên ngoài, và cái tâm cuối cùng của mình nó nằm ở bên trong. Nhưng thật ra mình có tới 6 phần luôn, 6 cái tâm khác nhau. Tạm như vậy mình tạm hiểu tới đây nha. Sau mình sẽ giải thích sâu hơn. So which one of this consciousness do you use when you do meditation? Which one you like to use? Thầy muốn hỏi là mình có 6 cái tâm vậy thì mình thích dùng cái tâm nào? Khi mình thực hành thì mình thích dùng cái tâm nào ạ? Dùng mắt, dùng tâm mắt, hay dùng tâm mà mình nhìn Đức Phật rồi mình thiền, hay là mình how about eating meditation? Yeah. Mình có thể ăn thiền cũng được, uống thiền, hay là mình ngồi thiền ôm con gấu nó mịn. Dạ, thầy muốn hỏi là mình thích dùng cái loại nào? Yes, some people nowadays, they call meditation many things. For example, some people, they do like, you know, like we call Tibetan bowl, singing bowl, there's sound. We do sound with the bowl, nice music or some song. So they listen to the music, listen to the sound. They say, oh, this is meditation. But this is using ear consciousness. Or some people, they use looking like candle, looking something with the eye consciousness. This is external consciousness. But for meditation, we need to use internal consciousness. This is different. Có nhiều người thì họ ngày nay là họ dùng những cái phương pháp khác để cho hỗ trợ việc thiền, chẳng hạn như có cái mình gọi là
một cái chuông, ở đây gọi là cái singing bowl, cái chuông khi mình gõ vào, ai đi Tây Tạng thì biết rồi đó. Cái điều mình gõ vào thì nó có cái âm thanh và mình nghe vậy, nó nghe cảm thấy thoải mái quá, mình đang giống như mình đang hành thiền. Hoặc là mình nhìn ngọn đèn, khi mình thì mình tập trung mình nhìn ngọn đèn đó. Khi đó thì tất cả những cái yếu tố đó đều bên ngoài, không có phải hỗ trợ cho việc thiền. Thầy muốn nhắc tới đây, mình thiền thì mình dùng cái tâm, nội tâm ở bên trong mình, để mình dùng cái tâm đó mình thiền. So for practicing meditation, you need to use your inner consciousness, sixth consciousness. Nowadays, many people, they use external consciousness, they call meditation. For example, some people, they do guided meditation. Somebody talk, you meditate together. But this, in Buddhist tradition, we don't call that meditation. This is just using external tools to help the mind to pacify. But meditation, we need to use our inner mind, inner consciousness to do meditation. Thầy nói là khi mình dùng những cái tâm mà mình dùng những cái vật bên ngoài để mình thiền thì cái đó không hẳn là thiền. Nhưng mà cái điều quan trọng mình phải dùng cái nội tâm. Mình dùng cái tâm đó, mình quán chiếu thì mới gọi là thiền. So what is the technique we can use for developing peace inside, calm abiding? We choose an object with our mind to imagine or to visualize. Cái phương pháp nào mình dùng để thiền đây có nghĩa là mình lấy cái tâm của mình chọn một cái đối tượng thiền, chẳng hạn như là một hình ảnh hay một vật gì đó mình tưởng tượng nó khi mình ngồi thiền. So what object we could use? So Buddha explained this object. Also, one great master, he went to Tibet, is called Kamalashila. Also, he used also the same example. He said you can use the body of the Buddha. You imagine Buddha in front of you. You meditate, taking this object of meditation. Yeah, Kamalashila. Yeah, thầy nói là theo như các vị tổ thiền và Đức Phật đã dạy, và ngài Kamalashila ngài nói rằng việc tốt nhất là mình hãy dùng Đức Phật, mình dùng cái tượng Đức Phật, cơ thể Đức Phật, để mình dùng cái đối tượng đó mình tưởng tượng khi mình hành thiền. So this way, you say like, how do you visualize? You imagine, you take the good posture as we explained before, and you imagine in front of you, real Buddha. You know, like example, we have here the image of Buddha. So the same aspect, you imagine Buddha in front of you, in space in front of you. Mình ngồi, mình đã học về các phương pháp ngồi thiền như thế nào. Sau khi mình đã ngồi như vậy rồi thì mình tưởng tượng trước mặt mình là hình ảnh Đức Phật. Hình ảnh Đức Phật rõ ràng trước mặt mình tưởng tượng nha, không phải là mình dùng mắt để nhìn, mà mình dùng cái tâm đó để tưởng tượng ra. So you try to visualize straight in front, like between your two eyes, approximately distance is approximately, example, your two arms like that, you know, your two arms, example, like 1 meter 50 centimeters, something like that, in front of you. Mình tưởng tượng như là mình ngồi vậy thì ở giữa mắt mình, ở giữa đây, mình tưởng tượng cách khoảng tầm 2 mét thôi. Ở phía trước là hình ảnh Đức Phật đang hiện diện ở đó. Mình dùng cái tâm là gồm quán chiếu, hay mình tưởng tượng, hay là mình quán về tượng Phật đang trước mặt mình khoảng chừng 2 mét. Một hình ảnh Đức Phật nha, không phải là cái tranh, nhưng mà mình dùng cái tâm mình quán như vậy. Đấy là đối tượng thiền. So you imagine also a little bit higher than your eyes. Because we say, if you imagine too low, example, if you imagine Buddha low, so you will slowly become easily too much relaxed and too much sleepy. If you imagine too high, your mind will become distracted and agitated. So you should visualize just straight in front of you, just a little bit higher than your eyes. Khi mình quán mình quán về Đức Phật như vậy thì mình tưởng tượng ở phía giữa đây, cách khoảng 2 mét có hình ảnh Đức Phật, nhưng mà không phải là thấp quá. Nếu mà thấp quá thì mình dễ phát triển cái sự hôn trầm, buồn ngủ. Còn nếu mình tưởng tượng là cái hình ảnh Đức Phật cao quá thì mình sẽ có nhiều cái gọi trạo cử. Nên tốt nhất mình chỉ tưởng tượng hơi cao hơn một chút thôi, trước hai cái mắt mình là khoảng gần 2 mét thì hình ảnh Đức Phật hiện ra hơi cao hơn một xíu thôi. He say also you should not imagine too big or too small. He say example like this, you know, like this size. So you imagine like this size, one thumb or one hand like that. So
If you imagine too big, your mind will be distracted by many things. If you imagine too small, it will be difficult for your mind to concentrate, it will be tiring. So this way, you say this size, like medium size. Khi mình tưởng tượng như vậy, mình quán chiếu về hình ảnh Đức Phật vậy thì mình không quán chiếu là hình ảnh Đức Phật quá lớn. Nếu quá lớn thì mình sẽ bị phân tâm chi trí. Còn nếu mình quán chiếu quá nhỏ thì mình sẽ cảm thấy không có đủ cái nguồn năng lượng. Nên là chỉ cần cỡ khoảng là bằng cái nắm tay thôi. Yeah. Hình ảnh Đức Phật, tượng Phật ở đằng trước mình chỉ là ảnh bằng nắm tay thôi. Yeah. So you can take this object is say like Buddha, okay? Like in Tibetan tradition, we use a lot Buddha Shakyamuni because we say the teaching in our world comes from his kindness. Before he came, there were no Buddhist teaching, so from his kindness. But if you are more familiar with other example, Buddha or Bodhisattva, example, Avalokiteshvara or Tara or Ahitafa, you can use another one also, no problem. You just object for your meditation, what is most comfortable for you. Thầy nói là bởi vì là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã đến với hành tinh chúng ta để mà giảng dạy trước Đức Phật Thích Ca Mâu Ni thì mình không biết gì về Phật. Nên là mình tốt nhất tưởng tượng về Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Nhưng mà nếu mà ai mà cảm thấy quen với lại chẳng hạn như Bồ Tát Quan Thế Âm hay là những vị Phật khác thì đều có thể tưởng tượng như vậy, vẫn quán chiếu như vậy, không nhất thiết là phải Đức Phật Thích Ca Mâu Ni ạ. So actually, the object of meditation we choose can be anything, but we use Buddha because it's so positive and so peaceful. Thầy nói là thật sự là mình có thể chọn bất cứ đối tượng nào để làm là đối tượng thiền để phát triển cái tâm tập trung. Cái tâm chủ yếu là cái sự tập trung. Nhưng mình chọn tượng Đức Phật Thích Ca Mâu Ni thì thông thường là nên chọn như vậy bởi vì để hồi hướng, để nhớ được cái sự lòng từ bi của Ngài và cái sự tử tế mà Đức Phật đã muốn đến đây để truyền đạt giáo pháp của Ngài. Because if you take example, some kind object, your meditation, like your favorite food, example like some spring roll. So when you will do meditation, you will too much hungry and want to eat, you know? So this way you should not use this object. You choose something to calm your mind. Tại đây là cũng có nhiều người họ không biết gì về Phật nên muốn chọn bất cứ đối tượng nào. Có người chọn đối tượng là cuốn chả giò. Ví dụ mình tưởng tượng như vậy, mình ngồi thiền thì cái điều đó sẽ khơi gợi cái sự đói bụng hoặc là thèm ăn, như vậy nó sẽ quấy nhiễu việc thiền. Nên là tốt nhất là mình nên chọn đối tượng nào. Tất cả đối tượng đều có thể làm thiền, nhưng mà chọn đối tượng nào đừng có phản ánh cái ham muốn ở trong lòng. Chẳng hạn như ai thích chả giò, hoặc ai thích đôi giày, hoặc ai thích tượng ca sĩ đó, chọn như vậy thì nó sẽ khơi gợi cái sự ham muốn, và điều đó làm cho cái sự tập trung nó bị dao động và nó không thể hiện cái sự định được. So like this, you imagine Buddha in front of you, in front between your two eyes, a little bit higher, so approximately this size, and you imagine very real, like real person, very like attractive, very luminous, very like with light, very wonderful. Mình tưởng tượng là Đức Phật thì nhỏ bằng nắm tay trước mặt mình, nhưng mình cố gắng thể hiện là mình cố gắng quán chiếu hình ảnh Đức Phật đó thật là rõ, thật là sáng, và nó cũng đủ nặng. Ở đây thầy nhắc tới, con nói là cũng đủ nặng để cho mình có sự phát triển cái sự tập trung hình ảnh về vị Phật phía trước mình. Dạ, con nhắc lại là sáng nè và rõ ràng, càng sáng càng rõ ràng càng tốt. Also, you can imagine the Buddha with two kind of quality in equilibrium. So first one is you imagine Buddha with a certain weight, you know. So when you imagine certain weight, not too light, when you have certain weight, it will help your mind to stabilize. If you don't do this, your mind will easily, you know, like dispersion, like distraction, agitation. Also, you imagine this body of Buddha very wonderful and, you know, with clarity, light. So it will help your mind to not become like laxity or lethargy or sleep. So there's two main problems when we meditate. Mind becomes too relaxed or mind becomes too agitated. So when you imagine a little bit like heavy, so this helps the mind to not distraction. If you imagine luminous, so it helps your mind to not be sleepy.
Và điều quan trọng thầy nhắc tới là khi mình quán chiếu về hình ảnh Đức Phật như vậy thì mình thấy là Đức Phật phải vừa đủ nặng. Khi mà mình nghĩ là đây là tượng Đức Phật nặng thì cái tâm mình nó sẽ định ở trên cái chỗ đó và nó không có bị dao động. Và cái thứ hai là hình ảnh Đức Phật phải sáng. Như vậy thì sẽ làm cho mình không bị hôn trầm. Cái điều quan trọng là Đức Phật nhỏ và đủ nặng và đủ sáng để cho cái tâm mình không bị phân tâm và không bị dễ buồn ngủ. Nếu mà hình ảnh Đức Phật tối thì mình sẽ quán chiếu rồi mình sẽ dễ rơi vào hôn trầm và không tiếp tục được định trên đây. So this way you imagine really like you are meditating in front of the real Buddha. You are together. You have energy of the Buddha. You meditate together. Bằng phương pháp này thì mình nghĩ là mình đang thiền trước mặt mình là Đức Phật. Mình đang ngồi trước Đức Phật và mình đang nguồn năng lượng của mình kết nối với nguồn năng lượng của Đức Phật luôn ạ. Okay, so we will try just 1 or 2 minutes together. We try, okay, to imagine like that in front of you, your object. You can take Buddha or another as you like. So you imagine in front of you. We just try exercise like that. Bây giờ mình thử hen. Bây giờ mình thử một thời thiền ngắn là mình tưởng tượng trước mặt mình là hình ảnh Đức Phật và đủ nặng, đủ sáng, cầu khoảng 2 mét phía trước, trên cao khoảng tầm mắt một chút xíu và mình định trên đó, mình cố gắng quán tưởng sự hình ảnh Đức Phật rõ ràng, sáng và nặng, y như là mình đang thông nguồn năng lượng của mình với nguồn năng lượng của Đức Phật. Bây giờ mình thử ạ. Con kính mời nhà mình. La ye wa ji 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 yang da dun la zi jin zhe ma yi xin ne lang dong sun du zhe we lam như du gyu la ke wa jin gi lu. Okay, good. Thường sau mỗi phần thiền thầy đọc phần đó là để hồi hướng tất cả những gì mình làm cho mục đích của sự giác ngộ ạ. Nên là có cái phần kinh con có thể nhà mình có thể thấy phần kinh đó nằm ở trong cái quyển sách màu vàng. So, did you meet Buddha? Did you clearly see Buddha in front of you? Thầy muốn hỏi là
mình thực hành thử như vậy mình có thấy Đức Phật ở đằng trước mặt mình không ạ? Có thấy rõ ràng Đức Phật không ạ? Có thấy cảm thấy cái nguồn năng lượng của Đức Phật đang đi vào trong người mình không ạ? Có thấy không ạ? Nếu mà chưa thì mình sẽ thực hành, giống như con thấy là có nhiều người người ta ngồi thiền, người ta tiếp nhận năng lượng từ vũ trụ này kia, con cũng đã từng. Nhưng mà bây giờ khi mình quán chiếu về Đức Phật, nếu càng lâu về dài mình làm như vậy, mình sẽ cảm thấy nguồn năng lượng nó khác lắm. Bởi vì nguồn năng lượng đến từ Đức Phật và làm cho cái tâm mình nó sáng, tâm mình nó rõ và nâng cái lòng từ bi lên. Điều này gọi là tuyệt vời, gọi là tuyệt đỉnh luôn á. Nên là mình cứ tiếp tục như vậy. Good. Okay, so now we do good dedication. Now we finished for this week. Next week we will continue with the condition. We say like to have good meditation, there are some elements. We say 6 conditions we need like that. So next week we will explain that. So now we'll do dedication at the end for all our energy, positive energy for all sentient beings. And after, if you have questions, you're most welcome. Dạ, và tuần này thì tạm thời mình tới đây mình dừng ạ. Mình sẽ làm cái phần hồi hướng tất cả gì mình học, mình hồi hướng cho tất cả chúng sanh đạt cho sự giác ngộ. Và tuần tới mình sẽ học về 6 cái điều kiện cần thiết để hỗ trợ cho việc định. Thầy sẽ giải thích vào tuần tới. Bây giờ mình mới thiền thì tuần này nhà mình thực tập như vậy. Tuần tới mình sẽ học về phương pháp để mình củng cố làm cho cái thiền mình càng ngày càng vững chắc và nó trở nên rất là mạnh ở trong tâm của mình. Bây giờ mình làm việc hồi hướng ạ. Okay, so we do this dedication English. Yeah. I offer this ground scented with incense, resplendent with flowers, adorned with Momiru, the 4 continents, the sun and the moon, all visualized as a Buddha field. May all beings delight in this pure land. O precious Master, I offer this mandala of jewels to you. Saji Bögi Jushi Medo Jam Riram Lishin Yende Yemba Di Sanye Shindu Mingde Puai Rogu Namda Shin La Chubai Sho Dam Guru Rena Mende Lakam Neyatayami. May the precious mind of enlightenment awaken in those in whom it is already dormant, never diminish in those in whom it is already present, and may it flourish forever. May all sentient beings, our parents, find happiness. May all the lower realms be empty forever. May all the prayers of the bodhisattvas, wherever they may be found, be fulfilled. In this pure land surrounded by snow-capped mountains, you are the source of every happiness and well-being. O powerful Avalokiteshvara Tenzin Gyatso, may you remain until the end of samsara. May the venerable lamas remain constant and their enlightened and virtuous activities spread in the 10 directions. May the light of love song's teaching that liberates the beings of all 3 levels from darkness remain forever, so as to follow the example of the Bodhisattva Manjushri and acquire his understanding of reality, as well as that of Samantabhadra and all the others. I wholeheartedly dedicate all these qualities, because the conquerors of the 3 times have praised the extraordinary value of every dedication. I therefore dedicate all my root virtues for conducting myself in the most excellent manner. Whatever little merit I have accumulated through homage, offering, purification, rejoicing, requesting, and supplication, I dedicate it to attaining perfect enlightenment. Janju Semjo Rinpoche Ma ke banan ke yoji ke ba nyamba me ba ya kone kondu be wan shou. Come on. Yeah, thầy xin cảm ơn ạ. Thầy nói If you là have mình có câu hỏi gì xin cứ hỏi thầy ạ. If you have question, you're most welcome. Dạ, thầy rất là hoan nghênh mọi người có thể đặt câu hỏi với thầy về phần này ạ.
If you need to go also, no problem. Nếu ai mà bận thì có thể rời cũng được. Còn ai muốn có câu hỏi bất cứ điều gì, con xin mời nhà mình, kính mời nhà mình cứ hỏi thầy. Thầy sẽ giúp mà. Dạ. Mình có thể mở mút lên. Dạ, Mình mở mút lên mình hỏi. Dạ. Hỏi em xin phép được hỏi ạ. Dạ. Hỏi đi chị Nhi. Thank you so much. Cảm ơn. Em muốn hỏi là mỗi lần mà em ngồi thiền á, em tập thực hành ngồi thiền á, thì cái chỗ này của em á, cái cảm giác nó giống như là nó rất là sáng, có cảm giác nó rất là sáng. Sao mà ta bấm cái này ta lo mày coi sao mà không biết nói được không? Ok. Dạ. Nghe em nói lại lần cái chỗ này nó sáng rồi. Dạ. Sao nữa? Mỗi lần mà em tập ngồi thiền á thì tại vì mỗi lần mà em tập ngồi thiền em hay giống như là cái góc nó hơi tối, cái góc nó hơi tối chứ nó không có sáng. Cho nên đó là mỗi lần em ngồi thì chỗ này nó khá là cảm giác nó khá là sáng, nó sáng lắm. Thì không biết là cái đó là nó có bị gọi là bị dẫn dắt đi hay như thế nào, hay là giống như cái kiểu như luân xa chỗ này nó hơi hoạt động á, thì không biết là em cảm nhận như vậy là có đúng hay không, hay là như thế nào á chị? She asked, like, every time I see do meditation in this side, she feel very sight, and then she view something like facial here, and then she asked like, is that okay, or something? The channel here they working or something? She visualized here. Yeah. Okay. Yeah. Actually, this we say like we visualize. Sometimes we have like special energy or special like this related to maybe something like mind, like imagination. You know, imagination. This is not so much important actually. Thầy nói thì do mình tập trung, mình tưởng tượng, mình quán chiếu thì cái điều đó nó cũng có thể xảy ra, nhưng mà nó không có quan trọng đâu, không sao hết. Cái đó là nguồn năng lượng mình nó tạo ra như vậy, nên là không có sao hết, không lo. Thứ nhất là đừng lo, và thứ hai là cái chuyện đó nó không hề đặc biệt, nó không hề quan trọng. Tiếp tục như vậy. Em có gì hỏi thêm không? Ngồi như vậy thấy nó sáng nha. Tiếp tục hành thiền, tiếp tục mình tưởng tượng. Bây giờ mình học cái phương pháp này rồi ha, mình có thể điều chỉnh, mình thiền theo cái phương pháp này, thì mình sau này mình học thêm thì nó chắc chắn là mình sẽ không sợ bị giống như người ta nói là gọi thiền riết là tẩu hỏa nhập ma. Không, mình không có điều đó. Bởi vì trước khi mình ngồi thiền mình phát triển 3 cái tâm, hôm nay thầy có dạy ha, là thứ nhất là sự xả ly, thứ hai là cái tâm giác ngộ, tâm bồ đề ha, và cái thứ ba là mình đã quy y tam bảo rồi. 3 cái điều này trước khi mình ngồi thiền mình chuẩn bị trước khi mình ngồi thiền mình nên nhớ cái điều này rất là quan trọng, và nó giúp cho mình cái tâm mình nó phát triển cái lòng từ bi và phát triển cái nguồn năng lượng tích cực và tiêu hủy những cái luồng năng lượng không được tốt, và nó làm cho mọi người xung quanh cảm thấy hạnh phúc, và chắc chắn là mình được bảo vệ trong sự đó, không bị chuyện gì, không bị ấy. Còn có nhiều người họ thiền, họ chỉ muốn đạt một cái gì đó, càng muốn đạt cái gì đó và thiền vô thì nó sẽ có những cái nguồn tác động và sẽ dẫn tới những cái hậu quả xấu. Mình không biết, nhưng mà đại khái là mình nghe vậy cái mình sợ mình thiền cái mình bị vậy. Không, mình có những cái bảo đảm của mình rồi. Ok. Because goal of meditation is to develop some inner quality, to pacify the mind, to develop like inner quality. So whatever like happen in the mind, in the body, we feel something, we see something. This is not the most important. This is not so important. Thầy muốn nhắc lại là cái mục đích chính của mình thiền là để mình tăng trưởng cái sự trong sáng, cái sự thanh tịnh ở trong cái nội tâm của mình. Đó là cái mục đích đó. Nên là khi mình thấy những cái vấn đề nào nó xảy ra, nó cũng có thể xảy ra, nhưng mà cái điều đó nó không quan trọng đâu. Chừng nào mình thấy cái nội tâm mình nó thanh tịnh hơn, cái người mình nó yên bình hơn, và cái lòng từ bi mình cảm thấy mọi người xung quanh mình cảm thấy đáng yêu, và mình cảm thấy mình đón nhận được họ. Đó là dấu hiệu. Yeah, good. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Cho mẹ hỏi. Dạ. Mẹ hỏi đi mẹ. A Di Đà Phật, thưa thầy, là tại vì con niệm Phật 20 năm rồi, thành ra bây giờ con ngồi thiền, dù con theo dõi cái hơi thở, nhưng mà cái tiếng niệm Phật lúc nào cũng vang trong tâm con. Như vậy là như làm sao, bây giờ làm sao con bỏ đi tiếng niệm Phật để con chỉ là để cho cái tâm thanh tịnh hơn.
She asked like because she received mantra around like 20 years. So look like now when she do quiet meditation, so she hear like the joy like Nam Mô Di Đà Phật like that. She just hear that. So she just asked like how can she stop that noise, and then she will make like the purify her mind or something like that. Yeah, she just asked how can she stop that? Yeah, actually, it is a good question because this is actually positive, you know, because your mind is completely like, like looks like completely, like we go into water, like body become wet, like mind is completely into the mantra. Actually, this is very good. Actually, this is very good. One thing, okay, just for you to say like that. Trước hết là thầy nói cái này thì tốt, không sao hết. Khi mà mình đã nhuần thấm với việc đọc kinh thiền Phật thì cái điều này nó tốt, không sao hết. But what we try to develop now, complete mastery of the mind, calm abiding. So this become a little bit, even if it's very positive, become kind of small distraction, Nhưng mà bây giờ thầy nói là cái điều đó thì tốt, trước hết là thầy nói tốt, nhưng mà để cho cái tâm nó đạt được định thì cái nghe cái tiếng đó nó dạng như là nó làm cho cái tâm mình nó bị phân tâm, nên là So our ordinary mind cannot be two things at a time. So if you concentrate in the sound of the mantra that you hear, you cannot concentrate fully into something else. Example, if I want to focus on Buddha, so if I remember mantra, so this mantra will take place, I will forget about Buddha. So I need to just change my object, try to focus on one thing. Yeah, thầy muốn nói là cái tâm mình nó chỉ làm việc với một thứ trên cùng một thời gian, một thời điểm thôi. Nên nếu mình ngồi thiền mà mình nghe cái tiếng niệm Phật thì mình phải điều chỉnh cái tâm, hoặc là cái tâm mình tập trung mình nghe tiếng niệm Phật, hay là mình ngồi mình muốn đạt cái sự định là mình quán chiếu là mình chỉ tập trung vào cái hình ảnh Đức Phật trước mặt mình thôi. Một là mình chỉ chọn một thôi. Nếu mà mình chọn kia thì cái tâm mình nó đi hướng khác rồi. Còn bây giờ mình hôm nay mình học về phương pháp về Đức Phật thì mình ngồi mình quán chiếu Phật thì những cái tiếng đó nó đến mình vẫn để yên nó như vậy, nhưng mà tâm mình vẫn một mực là tập trung vào hình ảnh Đức Phật. Dạ. Giống như nhiều người con có thể nói là người ta nghe nhạc nhiều quá, giờ người ta ngồi xuống tà thiền người ta nghe tiếng nhạc bập bùng thì là cái điều đó không biết, nhưng mà mẹ niệm Phật nhiều quá, giờ mình ngồi xuống nghe tiếng niệm Phật vậy đó thì nó cũng tương tự như vậy. Nhưng mà mình điều chỉnh cái tâm tập trung trên đối tượng thiền để ở đây gọi là đạt sự định từ thiền. Nên là mình phải chuyển cái tâm qua cái đối tượng này chứ không phải là cái tâm qua đối tượng tiếng niệm Phật. Yeah. For example, when I read the book, if somebody speak to me, if I listen to this person, I have to stop read the book. If I concentrate on the book, I cannot concentrate on the person talking to me. So same thing, when the mind is focused in the mantra, difficult to focus on Buddha. If you really focus on Buddha, so the sound of mantra will stop. Thầy nói lại là chẳng hạn như khi mà thầy đọc sách, nếu ai đó đang nói chuyện mà thầy tập trung đọc sách thì thầy sẽ không nghe người ta nói chuyện. Còn nếu mà thầy nghe người ta nói chuyện thì thầy sẽ không tập trung đọc sách. Thì cái tâm mình cũng vậy, khi mà mình ngồi thiền mình tập trung vào đối tượng thiền của mình là Đức Phật thì mình sẽ cảm thấy tiếng niệm Phật đó mình không tập trung, mình sẽ không chú trọng đến cái tiếng niệm Phật đó. Yeah. Yeah. Bé hiểu không ạ? Hiểu, nhưng mà cho mẹ nói là mẹ đã tập trung vào hơi thở và tập trung vào cái hình ảnh của Đức Phật, nhưng mà cái tiếng đó nó vẫn còn văng vẳng. Bây giờ thì tìm cách nào để mà xin hỏi thầy là bây giờ mẹ cũng chú tâm vô cái vấn đề là mình hơi thở với lại cái hình ảnh của Đức Phật, nhưng mà cái tiếng niệm Phật vẫn âm ỉ trong đầu. Bây giờ mẹ muốn là làm cách nào để mà mình vượt qua dừng nó lại hả? Dừng nó lại. She said like she focused on the picture, she focused on the image, but she still like that shout from mantra to working very hard in her mind. So she just like how can she stop that shout? Actually this is good, okay? This is not bad, okay? Because sound of mantra is very pure, it's very positive. This is not big problem. But slowly with practice, with continuation practice, you focus more deeply. So this slowly will reduce. Thầy nói không sao cả, mình cứ tập trung vào niệm Phật, mình cứ thực hành nhiều đi rồi từ từ sẽ cái việc mà tiếng niệm Phật kia sẽ từ từ giảm thôi. Không có gì hết. Không phải cần là phải tốt, không cần tìm phương pháp gì hết. Cứ tập trung tiếp tục thiền, bởi vì tiếng niệm Phật cũng là một đối tượng rất là thanh tịnh.
Nên là mình đừng để vì cái tiếng nó làm cho cái tâm mình bị phân tâm chi trí. Mình cứ tập trung tiếng niệm Phật. Biết đâu tiếng niệm Phật ủng hộ mẹ có định sớm làm sao, thành A La Hán sớm làm sao. Chị đọc lại con cảm ơn thầy. Dạ, nếu không có ai có thắc mắc gì thì con chúc thầy và con kính chúc gia đình mình tuần này sẽ có thêm phương pháp mới thực hành và mang lại nhiều hiệu quả, nhiều an lạc hơn trong cuộc sống, và những người xung quanh cũng được hạnh phúc, tỏ năng lượng hạnh phúc đến cho mọi người, và mình cũng được bảo vệ luôn ạ. Con xin cảm ơn. Có ai có thắc mắc thì cứ việc viết tên câu hỏi lên ạ. Dạ, hẹn gặp lại vào tuần tiếp theo ạ. Dạ, nhớ thực hành nha. Dạ, con xin cảm ơn. Xin cảm ơn. Dạ. Dạ, ok. Chào chị, chào cả nhà. Dạ.